Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với phân tích game. Đầu tiên mình xin gửi lời cảm ơn đến các bạn vì chúng ta đã đạt được cột mốc 500.000 người theo dõi. Đây không chỉ là một cột mốc ấn tượng mà còn là lời nhắc nhở rằng việc mình đang làm vẫn được nhiều người ủng hộ. Và đó cũng là điều khiến mình không ngừng nâng cao khả năng phân tích và edit của bản thân để đem đến cho các bạn những sản phẩm chất lượng nhất. Trở lại với nội dung chính của video, theo như yêu cầu của các bạn và để giảm bớt sự kinh dị trong nội dung của channel. Ở video này mình sẽ phân tích một tựa game vui và ngay cả cái tên của trò chơi cũng thể hiện độ lầy của nó. Đó là Days No Game. Là một trò chơi miễn phí thuộc thể loại Point and Click, ra mắt lần đầu tiên vào năm 2015. Trò chơi được game thủ biết đến với cách thể hiện độc đáo và thu hút. Dưới tinh thần đó, tháng 8 năm 2020, đội ngũ làm game Promare Pixel đã cho ra mắt phiên bản thứ hai, lấy tên là Days No Game Wrong Dimension. Phiên bản này vẫn giữ nguyên những bản chất cốt lõi của trò chơi, nhưng cũng thêm vào những thử thách và các yếu tố cốt truyện mới. Đối với những bạn đang thắc mắc rằng Days No Game có cốt truyện hay không, thì câu trả lời là có. Và không những vậy, cốt truyện trong Days No Game còn rất ly kỳ là đằng khác. Trước khi bắt đầu tìm hiểu sâu hơn, mình sẽ tóm tắt lại toàn bộ diễn biến xảy ra trong trò chơi, do là trò chơi sẽ tương tác với chính chúng ta. Nên trong phần tóm tắt, mình sẽ kể lại theo ngôi thứ ba và đặt tên người chơi là Player. Mình sẽ tóm tắt nhanh và bỏ qua những tình tiết giải đố không cần thiết, vì mình muốn các bạn biết rằng cốt truyện của Days No Game cơ bản đã lồng ghép yếu tố hack não bên trong nó. Câu chuyện trong Days No Game mở đầu bằng một tấm rèm. Ngay khi player kéo tấm rèm lên thì một giọng nói cất lên thông báo cho player một tin xấu, rằng chẳng có trò chơi nào ở đây cả. Hello, user. This is a program speaking. I've got some bad news. Actually, there's no game. Từ giờ, tôi sẽ đặt tên giọng nói này là The Game. The Game tìm mọi cách đuổi player đi. Sau khi player mở khóa một thư mục bị cấm và tìm thấy một đĩa mềm, khởi động chiếc đĩa và bỗng nhiên trò chơi chuyển đến phiên bản Ấn Độ của The Game. Tại đây cũng có một giọng nói khác, một The Game Ấn Độ. Namaste, user. This is the program speaking. I have some bad news. Actually, this is not a game. Trong lúc The Game đang cãi nhau với The Game Ấn Độ thì vô tình đánh thức Mr. Click. Hắn ta cố tình phá hoại trò chơi khiến nó bị crash. Cuộc tấn công vô tình đã tạo ra cổng không gian đưa The Game đến một chiều không gian khác. Một không gian đen tối với một chiếc màn hình ở giữa. Sau khi player chạm vào những vết nứt và làm vỡ màn hình, đằng sau nó xuất hiện một trò chơi có hai nhân vật là Sherlock Holmes và bác sĩ Watson. Bỗng nhiên một tiếng hét phát ra từ phía nhà đối diện. Khi chạy sang thì họ nhìn thấy một người đàn ông đang lơ lửng. Sau đó, hai nhân vật trong trò chơi này dần nhận ra sự tồn tại của The Game, đồng thời player hỗ trợ họ phá án. Một lúc sau, người đàn ông phát nổ và Mr. Click một lần nữa xuất hiện. Mr. Click nói rằng hắn ta bị mắc kẹt trong trò chơi này sau sự kiện crash đầu tiên. Hắn cũng tiết lộ rằng đang thực hiện một kế hoạch độc ác nào đó và trốn thoát bằng cổng không gian bên dưới đường ống. Sau khi đuổi theo Mr. Click, cổng không gian dẫn The Game đến chiều không gian của một trò chơi khác tên là Legend of the Secret. Sẽ dễ nhận ra đây là một trò chơi phong cách RPG 8-bit. Trò chơi bắt đầu với cảnh một nhân vật anh hùng đang ngủ. Sau khi The Game gọi người anh hùng tỉnh dậy, người anh hùng nghe thấy tiếng nói của The Game và coi đó như là tiếng nói của thần linh. Anh ta cũng tiết lộ ở chiều không gian của trò chơi này có một cổng dịch chuyển. Nó nằm trong ngôi đền được cai quản bởi chú tể bóng tối. The Game nhận ra đó chính là lối thoát, và trong hành trình đến được đó, player phải trải qua một chuỗi những câu đố để mở đường cho anh hùng tiến vào đền thờ. Sau khi giải hết câu đố và đánh bại được chú tể bóng tối, anh hùng tìm thấy công chúa. Trong khung cảnh lãng mạn, The Game bắt đầu mở lòng với player. I once knew, shall we say, a princess. Her name was Gigi. We were so happy together. Unfortunately, she suddenly disappeared from my source code. Probably because of my cursed creator. Since then, nothing has been right. Without her, my existence as a game program is meaningless. Anh hùng sau khi nghe câu chuyện thì quyết định tặng cho The Game món quà bên trong chiếc rương. Sau khi mở rương thì bên trong là Mr. Click. Mr. Click nói rằng sau khi đi vào cổng không gian thì hắn lại mắc kẹt lần thứ hai trong những chiếc rương tại chiều không gian này. Mr. Click thay đổi mã nguồn của trò chơi và sau khi khởi động lại Legend of the Secret đã biến thành một tựa game đầy ắp quảng cáo và bất cứ việc gì cũng cần phải có tiền mới thực hiện được. Mọi thứ trong trò chơi lúc này cũng đơn giản hơn vì player chỉ việc nhấn vào những đồ vật trong game và kiếm đủ tiền là có thể hoàn thành thử thách. Sau khi tìm đủ mọi cách để kiếm tiền và vượt qua các thử thách, The Game tiến vào cổng không gian dẫn đến chiều không gian khác. Ngay khi bắt đầu, màn hình đã xuất hiện những dòng hội thoại nói rằng player và The Game đã về nhà và trò chơi kết thúc. Khi những dòng Reddit xuất hiện, The Game nhận ra họ vẫn đang ở chiều không gian khác. Sau khi bị tấn công nhiều lần bởi Mr. Click,
The Game gặp lại Gigi. Hello? Is anyone there? Where is that voice coming from? I think it came from over here. Who is it? I can hear you, you know. Gigi? Game? Game? How on earth? We put your name in a slot and here you are. Where am I? I shouldn't be here. If our creator starts looking for me, Gigi, Yeah? you just left suddenly after an update. I know. I'm sorry. I had no choice. I didn't even have time to tell you that you mean a lot to me. Game. Don't call me that. Without you, there is no game. I would so love to come back, but I'm afraid it's not possible. Why? Because Because she's probably been integrated into another program, idiot. Glitch, you stay out of this! Mr. Glitch tấn công Gigi, nhốt cô vào chức năng âm nhạc và với sự giúp đỡ của player, Gigi đã được giải thoát và cùng với The Game, họ rời khỏi đó bằng cổng không gian, trở lại với chiều không gian ban đầu. The Game vui mừng vì đã về nhà, nhưng sau đó lại nhanh chóng buông bã do Gigi không trở lại được với anh. Are we home? Yes! At last! Gigi! Gigi, are you here? No. No. Not again. Okay. I guess I just have to start over from the beginning. Hello, user. This is the program speaking. I've got some bad news. Actually, there is no game. I hope you're not too disappointed. You can still watch TV with someone. Go outside to see someone. Read a book to someone. There's nothing here for you anymore. No more entertainment. No more fun. No more game. Sau đó, The Game bắt đầu tìm cách đuổi player đi. Đương nhiên là player không chịu bỏ cuộc dễ dàng, và điều đó khiến cho trò chơi bị lỗi. Vô tình tạo ra cổng không gian đưa The Game vào chiều không gian của điện thoại. Từ đó, The Game có thể nhìn thấy thế giới thật thông qua camera. Trong chiều không gian của điện thoại, The Game và player cũng tìm thấy một ứng dụng GPS và Gigi cũng ở đó. Gigi nói rằng sau khi bị tách khỏi The Game, chức năng trò chơi của cô được sử dụng để phát triển một ứng dụng GPS trên điện thoại. Gigi nói rằng nhà phát triển buộc phải làm vậy vì ông ta không còn tiền để tiếp tục phát triển trò chơi của The Game. Phía bên kia camera, nhà phát triển xuất hiện với khuôn mặt ảm đạm. Player truy cập vào ứng dụng nhà ở thông minh trên điện thoại và gây sự chú ý cho nhà phát triển, khiến ông ta vô tình làm hỏng router và giật điện đến ngất xỉu. Đột nhiên điện thoại nhận được một cuộc gọi bí ẩn. Đó là Mr. Glitch. Hắn cảm ơn The Game vì đã giúp hắn thoát khỏi router và tiến thêm một bước trong kế hoạch độc ác của mình. Mr. Glitch vừa rời khỏi thì player đánh thức nhà phát triển và nối máy trực tiếp cho The Game nói chuyện với ông ta. Gigi sử dụng chức năng GPS của mình, phát hiện có sự gia tăng đột biến của lỗi hệ thống trên khắp thế giới. Nhà phát triển bật TV lên thì tin tức thông báo rằng cả thế giới đã bị một loại virus tấn công. Những thiết bị điện tử thông minh trở nên mất kiểm soát, dẫn đến sự hỗn loạn. Nhà phát triển chuyển The Game vào máy tính và lên kế hoạch loại trừ Mr. Glitch. Ông ta nói rằng nếu Mr. Glitch được tạo ra bằng cách xóa mã nguồn của Gigi khỏi The Game, thì cách để tiêu diệt hắn là phải đưa mã nguồn của Gigi trở lại với The Game. Trong lúc chờ chuyển dữ liệu của Gigi, nhà phát triển bị một thiết bị điện tử tấn công. Cùng lúc đó, Mr. Glitch xuất hiện và muốn ngăn chặn việc chuyển dữ liệu. The Game cùng với player đã đấu với Mr. Glitch nhằm giữ cho việc chuyển dữ liệu thành công. Sau đó, nhà phát triển thực hiện các dòng lệnh để kết hợp mã nguồn của Gigi vào The Game. Ngay khi những dòng lệnh cuối cùng kết thúc, nhà phát triển hoàn thành việc kết hợp, tiêu diệt Mr. Glitch và tạo ra một cổng không gian khổng lồ đưa tất cả trở lại chiều không gian trò chơi ban đầu. Yes, I did it! See you later, my game. See you later, creator. No!
Yes! This is the right place! Gigi! Gigi! Here I am, We're finally home. together. Yes, together. The Game vui mừng khi lần trở lại này anh được đoàn tụ với Gigi và họ đồng ý để player thưởng thức trò chơi. The Game có vẻ vẫn lưỡng lự không muốn player trải nghiệm trò chơi nên đã tạo ra hai lựa chọn dẫn đến hai ending khác nhau của trò chơi. Ending thứ nhất, chọn vào nút play ta sẽ được trải nghiệm phần mở đầu của trò chơi, nhưng ngay sau khi nhấn nút bắt đầu thì trò chơi bị crash. Mr. Glitch vẫn còn sống, xuất hiện ở góc màn hình và như thế trò chơi kết thúc. Ending thứ hai, chọn vào nút xóa game. The Game sẽ bị xóa nhưng thực chất là muốn tránh né player. Một cuộc gọi đến từ phiên bản Nga của The Game. Ông ta nói rằng The Game đang bị theo dõi. Ngay sau đó, The Game nhận ra player vẫn ở đó và như thế trò chơi kết thúc. Đó là tóm tắt về những diễn biến đã xảy ra trong Days No Game. Bây giờ ta hãy đến với phần phân tích trò chơi. Mình muốn lưu ý với các bạn một chút rằng Days No Game là một trò chơi có cốt truyện kể về một trò chơi. Days No Game chỉ là tên gọi của trò chơi mà chúng ta đang phân tích, còn cốt truyện của nó thì kể về một trò chơi chưa có tên. Các nhân vật trong cốt truyện Days No Game đa số đều mang trong mình yếu tố nhân hóa. Cụ thể là các nhân vật như The Game phiên bản khác, Gigi và Mr. Glitch. The Game chính là trò chơi nhưng được nhân hóa thành giọng nói của một người đàn ông mà chúng ta nghe từ lúc đầu. Hello, user. This is the program speaking. I've got some bad news. Actually, there's no game. The Game là nhân vật chính cho câu chuyện của Days No Game. Anh ta là người duy nhất có khả năng tương tác với player. Vì thế mà cốt truyện trong Days No Game có thể được gọi bằng một cái tên khác là cuộc phiêu lưu của The Game và player chính là bạn đồng hành của anh ta. Những giọng nói Ấn Độ, Nga, Pháp, Nhật thì đó là yếu tố được nhân hóa của các The Game phiên bản khác nhau. Namaste, user. This is the program speaking. I have some bad news. Actually, this is not a game. Hello, comrade user. Bad news, game forbidden. I hope you're not too disappointed. Bonjour, user. I've got some bad news, peu cher. Actually, there is not de jeu. Konnichiwa! Game ga arimasen! GG là viết tắt của Global Gameplay và được nhân hóa thành giọng nói của một người phụ nữ. Cụ thể ở đây là người yêu của The Game. Hello? Is anyone there? Who is it? I can hear you, you know. Game? Game? How on earth? Mr. Glitch thì được nhân hóa từ một virus lỗi hệ thống. Hắn được tạo ra ngay khi mã nguồn của GG bị tách khỏi The Game. Let me introduce myself. My name is Mr. Glitch, and I was born the day you disappeared from the source code, Miss Gigi. Vậy là chúng ta đã biết về các nhân vật. Bây giờ hãy liên kết chúng vào cốt truyện chính. Dựa theo tình tiết thì lúc ban đầu, The Game là một trò chơi bình thường và vẫn đang trong quá trình phát triển. Nhưng sau đó, người sáng tạo của The Game đã hết vốn phát triển và để có thể duy trì cuộc sống, ông ta đã tách mã nguồn gameplay GG khỏi The Game và ghép GG vào một ứng dụng GPS trên điện thoại. Đây chính là cốt lõi lý do vì sao mà The Game luôn nói rằng anh ta không phải là một trò chơi. Vì để trở thành một trò chơi thì phải có gameplay, mà gameplay là GG đã bị tách khỏi The Game từ lâu. Nên những gì mà The Game nói với chúng ta từ đầu đều là sự thật. The Game không hề muốn giấu trò chơi khỏi chúng ta, mà anh chỉ muốn thông báo rằng mình vẫn chưa hoàn thiện. Từ lúc đầu khi nghe The Game nói về vấn đề của mình, chắc chắn chúng ta sẽ nghĩ rằng đây là một trò lừa. Và chính suy nghĩ đó đã khiến cho ta luôn tìm cách để đào sâu hơn vào bên trong của The Game. Chúng ta không hề biết rằng bên trong của The Game ngay lúc đó hoàn toàn trống rỗng. Và The Game muốn che giấu điều đó khỏi chúng ta. Trong quá trình chơi, khi chúng ta tương tác với The Game, ta sẽ cảm thấy như là hai người bạn đang tìm hiểu nhau. Ban đầu thì xa cách và có những hiểu lầm, nhưng càng về sau, chúng ta càng ăn ý. Và đến cuối cùng là một cảm xúc tự hào khi The Game tìm lại được hạnh phúc của mình. Đến với những cổng không gian, thì chúng được tạo ra do sự bất ổn của Mr. Glitch và đó cũng là đường dẫn đến những chiều không gian trò chơi khác nhau. Lý do vì sao hắn ta lại có kế hoạch thâu tóm thế giới thì đơn giản Mr. Glitch là một dạng virus lỗi hệ thống và lỗi thì thường lây lan khắp nơi. Trong quá trình chơi, nếu để ý ta sẽ nhận ra rằng chúng ta cũng vô tình giúp sức cho Mr. Glitch thống trị thế giới. Cụ thể là qua việc cứu hắn khỏi thân xác người hàng xóm trong thế giới game Sherlock Holmes, hay là cứu hắn khỏi chiếc rương trong thế giới game RPG, hoặc nghiêm trọng nhất là khiến cho nhà phát triển làm hỏng router giúp cho Mr. Glitch có thể lây lan khắp nơi. Trong đoạn cuối, Mr. Glitch xuất hiện. Điều đó có nghĩa là hắn ta không bị tiêu diệt hoàn toàn. Tình tiết này cho ta hiểu rằng lỗi là thứ không thể tránh khỏi trong những tựa game. Và trong khi tìm cách loại bỏ lỗi, đôi khi nhà phát triển lại gặp những lỗi mới khác. Về phần những ending của trò chơi thì tuy là chúng ta có hai ending khác nhau,
Nhưng đó giống như là hai tình huống nằm trong cùng một dòng cốt truyện, vì chúng ta có lựa chọn như thế nào thì các sự kiện chính vẫn không thay đổi. Mr. Glitch vẫn sống, Gigi và The Game vẫn bên nhau. Tuy các bạn thấy khi chúng ta lựa chọn xóa The Game thì thứ xuất hiện trên màn hình chỉ là trò đùa, và mục đích của điều này là do The Game muốn đuổi player đi, để anh ta có thể ở một mình với Gigi. Còn trong ending thứ nhất, Mr. Glitch xuất hiện cho ta sự lo sợ rằng thế giới vẫn sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng như các suy luận ở trên, thì Mr. Glitch thực chất không đủ khả năng lây lan khắp thế giới nếu không có sự giúp đỡ của player. Sự tồn tại của Mr. Glitch ở đoạn kết chỉ xác nhận rằng trò chơi của The Game vẫn có lỗi. Điều này cho ta thêm lập luận rằng khi The Game trao cho player hai lựa chọn, thì anh ta cũng đã có sự nghi ngờ về trò chơi của mình. The Game sợ rằng trò chơi sẽ bị lỗi, và khi trò chơi khởi động, nó thật sự lỗi. Chính vì điều đó đã khiến cho The Game phải thốt lên: You can still change your mind. Come on! I knew it! There's No Game không chỉ có một cốt truyện kỳ lạ, mà khi trải nghiệm còn mang lại cho ta rất nhiều những cung bậc cảm xúc khác nhau. Trong thế giới trò chơi RPG free to play, có những tình tiết cà khịa nêu các mặt xấu của những tựa game free to play, đồng thời cho ta nhìn thấy sự hy sinh và áp lực của những nhà phát triển trong quá trình tạo ra những trò chơi hoàn hảo. Và đó là những phân tích của Fortit Game cho cốt truyện của tựa game There's No Game. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bấm một like, share và theo dõi Fortit Game. Mình là Zeno và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.